Hân hạnh đón chào các bạn đến với kênh chúng tôi, chúc các bạn tràn đầy sức khỏe. Trong những năm gần đây, thế giới đã chứng kiến mối lo ngại ngày càng tăng tác động tàn khốc của dịch châu chấu đối với nền kinh tế, nông nghiệp và an ninh lương thực. Bài viết này đi sâu vào hậu quả kinh tế của việc châu chấu phá hoại, khám phá sự tàn phá mà chúng gây ra cho cây trồng, vật nuôi và sinh kế. Chúng tôi cũng sẽ thảo luận về các chiến lược và công nghệ được sử dụng để giảm thiểu những thiệt hại này và bảo vệ nguồn cung cấp thực phẩm của chúng tôi. Tìm hiểu về con châu chấu. Trước khi đi vào sự thiệt hại do châu chấu gây ra, chúng ta hãy tìm hiểu về con châu chấu này. Một châu chấu là gì? Châu chấu thường được nhìn thấy khi nhảy qua các cánh đồng và đồng cỏ, là loài côn trùng hấp dẫn thuộc bộ Orthoptera. Những sinh vật đáng chú ý này đóng vai trò thiết yếu trong hệ sinh thái và những đặc điểm độc đáo của chúng khiến chúng trở thành đối tượng nghiên cứu hấp dẫn. Trong bài viết này, chúng ta sẽ khám phá châu chấu là gì, vòng đời, đặc tính vật lý, hành vi và ý nghĩa sinh thái của nó. 2. Những thứ cơ bản. A. Phân loại. Châu chấu là một phần của lớp côn trùng Insecta và bộ Orthoptera. Chúng có quan hệ họ hàng gần gũi với dế và Katydid, tạo thành một nhóm được gọi là côn trùng Ensiferan. B. Tính chất vật lý. Châu chấu được đặc trưng bởi một số tính năng đặc biệt. Cấu trúc cơ thể, chúng có cơ thể thon dài được chia thành 3 phần chính: đầu, ngực và bụng. Chân, châu chấu nổi tiếng với đôi chân sau khỏe và có khả năng bật nhảy, giúp chúng có thể vượt qua những khoảng cách đáng kể chỉ trong một bước nhảy. Cánh, hầu hết châu chấu đều có cánh và có khả năng bay, mặc dù một số loài không biết bay. Râu, chúng sở hữu những chiếc râu dài và mảnh hỗ trợ nhận thức giác quan. Phần miệng, châu chấu có phần miệng nhai, chúng dùng để tiêu thụ thực vật. 3. Vòng đời. A. Giai đoạn trứng. Vòng đời của châu chấu bắt đầu khi con cái đẻ trứng trong đất vào cuối mùa hè hoặc mùa thu. Những quả trứng này được bảo vệ bởi một chất giống như bọt cứng lại, mang lại khả năng cách nhiệt và bảo vệ khỏi những kẻ săn mồi và thời tiết khắc nghiệt. B. Giai đoạn nhộng. Khi nở, châu chấu nổi lên thành nhộng. Nhộng là phiên bản thu nhỏ của con trưởng thành nhưng thiếu đôi cánh và cơ quan sinh sản phát triển đầy đủ. Chúng trải qua nhiều lần lột xác, rụng đi bộ xương ngoài khi chúng lớn lên. C. Giai đoạn trưởng thành. Sau vài lần lột xác, nhộng đến tuổi trưởng thành. Ở giai đoạn này, chúng đã phát triển đầy đủ đôi cánh và khả năng sinh sản. Châu chấu trưởng thành tham gia giao phối và con cái đẻ trứng để tiếp tục vòng đời. Hành vi. A. Thói quen về ăn. Châu chấu là loài côn trùng ăn cỏ, chủ yếu ăn thực vật. Chúng được biết đến là loài háo ăn và có thể tiêu thụ một lượng lớn thực vật, khiến chúng trở thành những loài đóng góp đáng kể cho hệ sinh thái. B. Giao tiếp. Châu chấu giao tiếp bằng cách kết hợp các tín hiệu hình ảnh và âm thanh. Chúng tạo ra những âm thanh đặc biệt thường được gọi là tiếng kêu hoặc tiếng hát bằng cách cọ sát hai chân sau vào cánh. Những âm thanh này đóng vai trò như một phương tiện để thu hút bạn tình và thiết lập lãnh thổ. C. Khả năng nhảy. Một trong những đặc điểm đáng chú ý nhất của châu chấu là khả năng nhảy vượt trội của chúng. Chúng sử dụng đôi chân sau mạnh mẽ của mình để nhảy những khoảng cách xa, hỗ trợ trốn tránh kẻ săn mồi và xác định nguồn thức ăn. 5. Ý nghĩa sinh thái. A. Vai trò sinh thái. Châu chấu đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái. Mặc dù chúng có thể được coi là loài gây hại trong nông nghiệp do thói quen ăn thực vật, nhưng chúng lại là nguồn thức ăn cho nhiều loài động vật khác nhau, bao gồm chim, bò sát và côn trùng khác. Chúng cũng hỗ trợ chu trình dinh dưỡng bằng cách tiêu thụ và phân hủy nguyên liệu thực vật. B. Loài chỉ thị. Sự phong phú và hành vi của châu chấu có thể đóng vai trò là chỉ số về sức khỏe môi trường. Những thay đổi về quần thể của chúng có thể biểu thị sự thay đổi về chất lượng môi trường sống và có thể cần thiết để theo dõi sự ổn định của hệ sinh thái. Tóm lại, châu chấu là loài côn trùng đáng chú ý với những đặc điểm và hành vi vật lý độc đáo. Chúng đóng góp vào hệ sinh thái với tư cách là động vật ăn cỏ, con mồi và chỉ số về điều kiện môi trường. Hiểu những loài côn trùng này và vòng đời của chúng là điều cần thiết để bảo tồn đa dạng sinh học và duy trì sự cân bằng mong manh của thiên nhiên. Lần tới khi bạn gặp một con châu chấu trong tự nhiên, hãy dành chút thời gian để đánh giá cao sự phức tạp và ý nghĩa của sinh vật nhỏ bé nhưng hấp dẫn này. 6. Tính khoa học về bầy đàn của châu chấu.
Bầy đàn của châu chấu, khi hàng trăm hoặc thậm chí hàng nghìn con châu chấu cùng tụ họp và tạo nên một hiện tượng âm thanh độc đáo, đã thu hút sự quan tâm của các nhà khoa học và nhà nghiên cứu từ khắp nơi trên thế giới. Khoa học về bầy đàn của châu chấu là một lĩnh vực đầy thú vị và cung cấp thông tin quý báu về cách chúng tương tác, tổ chức và truyền tải thông tin trong bầy đàn của mình. Bầy đàn của châu chấu là gì? Bầy đàn của châu chấu là hiện tượng mà hàng loạt con châu chấu gần như đồng thời kêu chíp chíp hoặc chít chít trong một tần suất đặc biệt. Điều này thường xảy ra trong mùa hè và thường được liên kết với thời tiết nóng. B. Tại sao chúng tập hợp lại? Mục tiêu chính của bầy đàn châu chấu thường là giao phối. Chúng cố gắng thu hút đối tác bằng cách kêu lớn, và việc này thuận tiện hơn khi có nhiều con gặp nhau trong cùng một khu vực. C. Thành phần xã hội. Một trong những khía cạnh thú vị của nghiên cứu về bầy đàn của châu chấu là hiểu về cấu trúc xã hội bên trong bầy đàn. Các nhà nghiên cứu đã xác định rằng châu chấu thường tự tổ chức thành các nhóm nhỏ trong bầy đàn, và mỗi nhóm này có thể có một số hình thức sắp xếp xã hội riêng của họ. D. Thành tích kêu lớn. Một phần quan trọng của nghiên cứu bầy đàn châu chấu là tìm hiểu cách chúng tạo ra âm thanh ấn tượng. Các nhà khoa học đã phân tích cấu trúc của cơ quan kêu của châu chấu, như màng màng trong cơ thể chúng, để hiểu cách chúng tạo ra tiếng kêu đặc trưng. E. Tương tác xã hội. Các châu chấu trong bầy đàn tương tác với nhau thông qua việc kêu và phản hồi âm thanh của đối phương. Nghiên cứu về cách chúng tương tác xã hội và truyền tải thông tin trong bầy đàn đã giúp hiểu rõ hơn về cách chúng sử dụng âm thanh để giao tiếp và củng cố liên kết xã hội. F. Ý nghĩa và ứng dụng. Nghiên cứu về bầy đàn châu chấu có ý nghĩa lớn trong việc hiểu cách các loài côn trùng giao tiếp và tương tác xã hội. Điều này có thể giúp trong việc bảo vệ và duy trì sự đa dạng sinh học trong môi trường tự nhiên. Nghiên cứu về cách châu chấu tạo ra âm thanh có thể có ứng dụng trong nghiên cứu âm thanh và công nghệ âm thanh. Hiểu rõ cơ chế tạo ra âm thanh của chúng có thể có lợi cho việc phát triển công nghệ âm thanh mới. Tổng kết, nghiên cứu về bầy đàn của châu chấu là một lĩnh vực khoa học hấp dẫn và cung cấp thông tin quý báu về cách côn trùng tương tác và tạo ra âm thanh độc đáo. Điều này có ảnh hưởng đến sự hiểu biết về sinh thái học và âm thanh tự nhiên, đồng thời cung cấp cơ hội cho các nghiên cứu ứng dụng trong lĩnh vực công nghệ âm thanh. 2. Ảnh hưởng về kinh tế. 1. Sự tàn phá cây trồng của châu chấu. Châu chấu là những con côn trùng gắn liền với việc ăn cỏ và cây trồng, và chúng đã tồn tại hàng triệu năm trên trái đất. Mặc dù chúng có vai trò quan trọng trong các hệ sinh thái tự nhiên, sự tàn phá cây trồng của châu chấu có thể gây ra những thiệt hại nghiêm trọng cho nông nghiệp và nền kinh tế của các quốc gia. Sự tàn phá này có thể dẫn đến giảm sản lượng, các cây trồng bị tàn phá khiến sản lượng giảm đáng kể, ảnh hưởng đến nguồn cung cấp thực phẩm. Mất mùa vụ, châu chấu có thể ăn một cánh đồng cây trồng trong thời gian ngắn, làm mất mùa vụ và gây mất đi nguồn thu nhập cho nông dân. Thất thu về tài chính, chi phí kiểm soát và phục hồi sau tấn công của châu chấu có thể gây áp lực tài chính cho nông dân và ngành nông nghiệp. 2. Thiệt hại về chăn nuôi do châu chấu gây ra. Châu chấu không chỉ tạo ra thách thức cho nông nghiệp và cây trồng, mà còn có thể gây ra thiệt hại nghiêm trọng cho ngành chăn nuôi. Sự tàn phá của chúng đối với thức ăn cho gia súc cùng với các vấn đề sức kháng và sức kháng thuốc trừ sâu đã tạo ra những vấn đề đáng lo ngại cho người chăn nuôi trên khắp thế giới. A. Sự tác động lên thức ăn cho gia súc. Châu chấu thường ăn cỏ và cây trồng, chúng có thể cắn cỏ làm thức ăn chính cho gia súc. Khi số lượng châu chấu tăng lên đột ngột trong một khu vực, chúng có thể cạy lá cây trồng, gây ra sự sạt lở của đất và làm mất nguồn thức ăn quý báu cho gia súc. B. Sự tàn phá của châu chấu đối với thức ăn thu lớn. Ngoài việc cây trồng, châu chấu có thể ăn cỏ rừng và cỏ chăn nuôi, gây ra sự thiếu thốn thức ăn cho gia súc. Điều này có thể làm suy giảm tình trạng dinh dưỡng và tăng nguy cơ các bệnh lý thể hiện ở gia súc. C. Giảm sản lượng sản phẩm chăn nuôi. Châu chấu có thể ảnh hưởng đến sản lượng thịt, sữa và sản phẩm chăn nuôi khác bằng cách làm suy giảm sự phát triển của gia súc và làm giảm cân nặng của chúng. Điều này gây ra mất mát kinh tế đáng kể cho người chăn nuôi. 3. Mối quan ngại về an ninh lương thực. Mối quan ngại về an ninh lương thực do châu chấu gây ra là một vấn đề đáng chú ý, đặc biệt khi châu chấu tạo ra tình trạng khủng hoảng thiếu thực phẩm. Dưới đây là một số mối quan ngại chính. 1. Sự suy giảm sản lượng nông nghiệp. Châu chấu có khả năng tàn phá các loại cây trồng và lương thực quan trọng như lúa, mía và bắp.
Sự suy giảm sản lượng này có thể dẫn đến sự khan hiếm thực phẩm và tăng giá cả lương thực, gây khó khăn cho người tiêu dùng. 2. Sự biến động giá thực phẩm. Khi châu chấu tàn phá lúa mía và các loại cây trồng quan trọng khác, thị trường thực phẩm có thể trở nên không ổn định với sự biến động lớn trong giá cả. Điều này ảnh hưởng đến người tiêu dùng và doanh nghiệp trong ngành thực phẩm. 3. Sự phụ thuộc vào thực phẩm nhập khẩu. Trong tình huống khẩn cấp khi sản lượng thực phẩm nội địa bị suy giảm do châu chấu, nhiều quốc gia phải phụ thuộc vào thực phẩm nhập khẩu để đáp ứng nhu cầu cơ bản của người dân. Tình trạng này có thể làm tăng sự phụ thuộc và sự không ổn định trong nguồn cung cấp thực phẩm. 4. An ninh thực phẩm. Sự khan hiếm thực phẩm và tăng giá có thể gây lo ngại về an ninh thực phẩm, đặc biệt trong các quốc gia có dân số lớn và nguồn cung cấp thực phẩm không đủ đáp ứng nhu cầu. 5. Tác động xã hội và kinh tế. Căng thẳng về lương thực do châu chấu gây ra có thể dẫn đến sự bất ổn xã hội và kinh tế, đặc biệt ở các khu vực nông thôn và vùng quê. Sự mất mát thu nhập và việc làm có thể gây ra sự thất vọng và căng thẳng trong xã hội. 3. Sự phân chia kinh tế toàn cầu. 1. Gián đoạn thương mại toàn cầu do sự phá hoại của châu chấu. Sự phá hoại của châu chấu đối với nông nghiệp và cây trồng không chỉ ảnh hưởng đến nguồn thực phẩm và nguồn thu nhập của nông dân, mà còn có thể gây ra gián đoạn trong thương mại toàn cầu. Châu chấu có khả năng tàn phá mạng lưới cung ứng thực phẩm và gây ra các vấn đề về thương mại quốc tế, tác động lên giá cả và nguồn cung cấp thực phẩm trên khắp thế giới. Trong bài viết này, chúng ta sẽ khám phá cách châu chấu có thể tạo ra gián đoạn trong thương mại toàn cầu và tác động của nó đối với nền kinh tế thế giới. A. Giảm sản lượng cây trồng quốc gia. Khi một quốc gia gặp tấn công của châu chấu và chứng kiến thiệt hại nghiêm trọng đối với cây trồng và thực phẩm, sản lượng nông sản của họ có thể giảm đáng kể. Điều này dẫn đến sự giảm cung cấp thực phẩm và thúc đẩy việc nhập khẩu thực phẩm từ các quốc gia khác. B. Tăng cầu về thực phẩm trên thị trường thế giới. Khi một quốc gia phải nhập khẩu nhiều thực phẩm hơn để đáp ứng nhu cầu nội địa, điều này có thể tạo ra sự tăng cầu trên thị trường thế giới. Điều này có thể dẫn đến việc tăng giá thực phẩm toàn cầu và tác động đến người tiêu dùng trên khắp thế giới. C. Sự tác động lên ngành xuất khẩu. Ngược lại, các quốc gia có khả năng xuất khẩu thực phẩm và nông sản có thể tận dụng tình hình này để tăng sản lượng và xuất khẩu hơn. Tuy nhiên, điều này có thể tạo ra sự cạnh tranh và tăng áp lực đối với các nước nhập khẩu. 2. Căng thẳng kinh tế đối với các quốc gia. Căng thẳng kinh tế do sự phá hoại của châu chấu là một vấn đề quan trọng đang ảnh hưởng đến nhiều quốc gia trên khắp thế giới. Châu chấu có khả năng gây thiệt hại nghiêm trọng đối với nông nghiệp và nền kinh tế của các quốc gia, đặc biệt là trong các khu vực nông thôn và vùng quê. Châu chấu thường xuất hiện trong đàn số lượng lớn và có khả năng ăn hết mọi thứ trên đường đi, từ cây cỏ cho đến lương thực. Sự phá hoại của chúng có thể gây ra những tác động kinh tế tiêu cực sau đây. A. Thiệt hại cho nông nghiệp. Châu chấu có thể ăn mất nông sản, đặc biệt là các loại cây trồng như lúa, mía, bắp và cây ăn trái. Điều này gây ra mất mát lớn cho nông dân và ngành nông nghiệp, ảnh hưởng đến nguồn cung cấp thực phẩm và làm giảm thu nhập của họ. B. Tăng giá thực phẩm. Sự tàn phá của châu chấu có thể làm giảm nguồn cung cấp thực phẩm, dẫn đến tăng giá các loại thực phẩm cơ bản. Điều này ảnh hưởng đến người tiêu dùng bình thường và có thể gây ra sự lo ngại về an ninh lương thực. C. Mất việc làm và thu nhập. Trong trường hợp mất mùa màng do châu chấu tàn phá, nhiều người lao động trong ngành nông nghiệp có thể mất việc làm, dẫn đến mất thu nhập và sự không ổn định kinh tế cho họ. D. Sự phụ thuộc vào viện trợ. Những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề bởi sự phá hoại của châu chấu có thể phải dựa vào viện trợ quốc tế để ứng phó với tình hình khẩn cấp. Điều này có thể tạo ra áp lực tài chính lớn và làm gia tăng nợ công. Tóm lại, căng thẳng kinh tế do sự phá hoại của châu chấu là một vấn đề cần được quan tâm và xử lý một cách hiệu quả để bảo vệ nền kinh tế và nguồn lương thực của các quốc gia. Chiến lược giảm thiểu và kiểm soát. 1. Các biện pháp kiểm soát truyền thống. Có nhiều biện pháp kiểm soát truyền thống để diệt trừ châu chấu trong nông nghiệp. Dưới đây là một số biện pháp thông thường được sử dụng. A. Thuốc trừ sâu. Sử dụng thuốc trừ sâu là một trong những biện pháp phổ biến nhất để kiểm soát châu chấu. Những loại thuốc này có thể phun trực tiếp lên cây trồng bị tàn phá hoặc trải ra trên diện tích rộng để tiêu diệt châu chấu. Tuy nhiên, việc sử dụng thuốc trừ sâu cần tuân thủ các quy định về an toàn và môi trường để tránh tác động tiêu cực đối với hệ sinh thái và sức khỏe con người. B. Lưới bắt châu chấu. Lưới bắt châu chấu là một phương pháp truyền thống khá hiệu quả để kiểm soát châu chấu trong quy mô nhỏ. Người nông dân có thể treo lưới ở những vùng nơi châu chấu thường xuất hiện và sau đó thu thập chúng để tiêu diệt. C.
Sử dụng động vật ăn châu chấu. Những động vật ăn châu chấu như gà, vịt và dơi có thể được sử dụng để kiểm soát số lượng châu chấu. Điều này đặc biệt hữu ích trong các khu vực nông nghiệp nhỏ và trong việc duy trì cân bằng sinh thái tự nhiên. D. Máy móc và công nghệ. Ngoài các biện pháp truyền thống, máy móc và công nghệ mới cũng được sử dụng để kiểm soát châu chấu. Ví dụ, máy phun thuốc tự động có thể được sử dụng để phun thuốc trừ sâu một cách hiệu quả hơn và đáng tin cậy hơn. E. Tạo môi trường không thích hợp cho châu chấu. Người nông dân có thể thực hiện các biện pháp như cắt bỏ cỏ hoang, làm khô bãi cỏ và duy trì sự hài hòa trong quá trình quản lý vùng nông nghiệp để làm cho môi trường trở nên không thích hợp cho sự sống và phát triển của châu chấu. Tuy nhiên, việc kiểm soát châu chấu có thể phức tạp và đòi hỏi sự quản lý cẩn thận. Sự lựa chọn và kết hợp các biện pháp phù hợp với tình hình cụ thể của từng vùng là quan trọng để đảm bảo hiệu quả trong việc kiểm soát châu chấu. V. Hợp tác quốc tế. Hợp tác quốc tế trong việc diệt trừ châu chấu có thể rất quan trọng để giải quyết vấn đề này một cách hiệu quả, đặc biệt khi châu chấu có khả năng di chuyển qua biên giới và ảnh hưởng đến nhiều quốc gia khác nhau. Dưới đây là một số cách thức hợp tác quốc tế trong việc diệt trừ châu chấu. 1. Chia sẻ thông tin và dữ liệu. Quốc gia có thể chia sẻ thông tin về tình hình châu chấu trong lãnh thổ của họ, bao gồm các dữ liệu về mật độ và di chuyển của chúng. Điều này giúp các quốc gia khác biết trước về nguy cơ và chuẩn bị tốt hơn cho việc kiểm soát. 2. Phát triển kế hoạch và chiến lược chung. Các quốc gia có thể hợp tác để phát triển kế hoạch và chiến lược chung trong việc kiểm soát châu chấu. Điều này có thể bao gồm việc thống nhất các quy định và tiêu chuẩn về việc sử dụng thuốc trừ sâu và các biện pháp kiểm soát khác. 3. Hỗ trợ tài chính và công nghệ. Quốc gia có thể hợp tác trong việc cung cấp hỗ trợ tài chính và công nghệ cho những quốc gia đang phải đối mặt với vấn đề châu chấu nghiêm trọng. Điều này có thể bao gồm việc chia sẻ công nghệ tiên tiến trong việc kiểm soát châu chấu hoặc cung cấp nguồn tài trợ để triển khai các biện pháp kiểm soát. 4. Hợp tác nghiên cứu và phát triển. Các quốc gia có thể hợp tác trong việc nghiên cứu và phát triển các phương pháp mới và hiệu quả hơn để kiểm soát châu chấu. Hợp tác trong lĩnh vực khoa học và nghiên cứu có thể giúp tìm ra các giải pháp tiên tiến và bền vững. 5. Quản lý biên giới và di chuyển châu chấu. Quốc gia có thể hợp tác để quản lý biên giới và di chuyển của châu chấu. Điều này có thể bao gồm việc thiết lập các chốt kiểm soát tại các điểm biên giới để ngăn chặn sự lây lan của chúng qua các quốc gia khác. 6. Hợp tác vùng lân cận. Các quốc gia cùng nằm trong khu vực vùng lân cận có thể hợp tác chặt chẽ để đảm bảo rằng châu chấu không thể di chuyển từ quốc gia này sang quốc gia khác một cách dễ dàng. Điều này có thể đòi hỏi sự hòa đồng trong việc thực hiện các biện pháp kiểm soát. Hợp tác quốc tế trong việc diệt trừ châu chấu có thể giúp nâng cao khả năng kiểm soát và giảm tác động tiêu cực đối với nông nghiệp và lương thực. Phần kết luận. Tóm lại, dịch châu chấu không chỉ là mối đe dọa đối với nông nghiệp mà còn đối với nền kinh tế toàn cầu và an ninh lương thực. Thiệt hại kinh tế mà chúng gây ra là đáng kể và sâu rộng, ảnh hưởng đến sinh kế của hàng triệu người. Tuy nhiên, với những tiến bộ trong công nghệ và hợp tác quốc tế, chúng ta có hy vọng có thể quản lý và giảm thiểu những đợt bùng phát tàn khốc này tốt hơn. Câu hỏi thường gặp. 1. Có thể dự đoán trước được dịch châu chấu không? Có. Dịch châu chấu có thể được dự đoán ở một mức độ nào đó bằng cách sử dụng hình ảnh vệ tinh và dữ liệu thời tiết. Phát hiện sớm cho phép chuẩn bị và kiểm soát tốt hơn. 2. Mất bao lâu để cây trồng phục hồi sau khi bị châu chấu phá hoại? Thời gian phục hồi khác nhau tùy thuộc vào mức độ thiệt hại. Có thể mất vài tháng đến một năm để cây trồng phục hồi hoàn toàn. 3. Có phương pháp nào thân thiện với môi trường để kiểm soát châu chấu không? Có. Một số phương pháp thân thiện với môi trường bao gồm việc sử dụng thuốc trừ sâu sinh học và các chất kiểm soát sinh học, có tác động thấp hơn đến môi trường. 4. Những vùng nào dễ bị dịch châu chấu tấn công nhất? Các khu vực ở châu Phi, Trung Đông và một số khu vực ở châu Á đặc biệt dễ bị dịch châu chấu tấn công do điều kiện môi trường thuận lợi cho châu chấu sinh sản. 5. Các cá nhân có thể đóng góp như thế nào vào nỗ lực kiểm soát châu chấu? Các cá nhân có thể hỗ trợ các nỗ lực kiểm soát châu chấu bằng cách cập nhật thông tin, báo cáo các trường hợp nhìn thấy châu chấu và hỗ trợ các tổ chức liên quan đến nghiên cứu và kiểm soát dịch hại. 6. Ngoài phương pháp hóa học, người Trung Quốc lựa chọn gà để diệt châu chấu, như vậy có hiệu quả hơn không?
Ở một số vùng nông thôn của Trung Quốc, người dân đã chọn lựa sử dụng gà để kiểm soát sự tăng trưởng của châu chấu. Gà được cho là một cách hiệu quả để kiểm soát châu chấu mà không cần sử dụng các chất hóa học có thể gây hại cho môi trường và sức khỏe con người. Tuy nhiên, độ hiệu quả của việc sử dụng gà để diệt châu chấu có thể phụ thuộc vào nhiều yếu tố, bao gồm mật độ dân số của châu chấu, số lượng gà và cách nuôi dưỡng chúng. Gà có thể ăn châu chấu nếu chúng có cơ hội tiếp cận và nếu châu chấu không quá nhiều hoặc quá nhiều để gà kiểm soát. Một số lợi ích của việc sử dụng gà bao gồm: 1. Không sử dụng hóa chất, gà giúp giảm sự phụ thuộc vào các chất hóa chất để kiểm soát châu chấu. Điều này có thể làm giảm tác động tiêu cực đối với môi trường và sức khỏe con người. 2. Cung cấp thực phẩm. Gà không chỉ có giá trị trong việc kiểm soát châu chấu mà còn cung cấp thịt và trứng cho người dân, làm tăng nguồn thu nhập và giá trị dinh dưỡng. Hơn nữa, dần dà, người dân nhận ra rằng việc chăn thả gà không chỉ giúp diệt châu chấu mà còn làm cho thịt gà trở nên săn chắc và ngon hơn. Nhờ đó, loại gà này cũng bán được giá cao hơn so với gà chăn nuôi bình thường. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng việc sử dụng gà để kiểm soát châu chấu cũng có thể gây ra một số thách thức và hạn chế. Gà có thể ăn không chỉ châu chấu mà còn nhiều loài côn trùng hữu ích khác. Ngoài ra, việc duy trì và quản lý đàn gà cũng đòi hỏi thời gian và công sức. Tóm lại, việc sử dụng gà để kiểm soát châu chấu có thể là một phương pháp thay thế an toàn và hiệu quả, nhất là ở những vùng có mật độ dân số châu chấu không quá lớn. Tuy nhiên, việc triển khai cần được thực hiện cẩn thận và theo cách phù hợp với tình hình cụ thể của mỗi vùng. Đến đây, chúng ta đã nắm bắt sự tàn phá cây trồng của châu chấu có thể gây ra những thiệt hại đáng kể cho nông nghiệp và nền kinh tế của một khu vực. Thời gian đã hết rồi. Chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi. Một lần nữa, chúc sức khỏe các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video kế tiếp.